Và hiện tại thì mình đang có mặt tại Phú Thọ các bạn ơi. Đây là mảnh đất địa linh nhân kiệt và là mảnh đất của vua Hùng. Và cũng chính là mảnh đất của sự tích bánh chưng bánh dày của vua Hùng thứ 6 các bạn ạ. Và đây cũng chính là nơi mà đội tuyển U23 Việt Nam của chúng ta đã giành huy chương vàng đó. Và ngày hôm nay mình rất vui khi đang ngồi lơ ngơ ngắm trời ngắm đất ngắm mây không biết đi đâu về đâu. Của những ngày cận Tết thì mình được một chị xinh như hoa và thắm như ngọc. May quá chị bảo rằng là Hải đang ở đâu đấy, qua đón chị đi Phú Thọ các bạn ạ. Và khoảng gần 2 giờ đồng hồ thì hai chị em cũng đã tới nơi. Và đây là một nơi rất là tuyệt vời. Không khí của nơi này mình cảm thấy rất là êm dịu và trong lành. Nó khác hoàn toàn với những gì ngột ngạt của những thành phố lớn. Và ngày hôm nay mình cảm thấy rất là happy nhờ có chị gái xinh như hoa và thắm như ngọc. Và doanh thu của ngày hôm nay của mình rất là ok. Qua video này em cảm ơn chị xinh như hoa và thắm như ngọc nhiều nhá. Chúc chị và gia đình nhiều sức khỏe, nhiều hạnh phúc và nhiều niềm vui. Đầu xuân Bính Ngọ em chúc chị cầu lộc đắc lộc, cầu tài đắc tài, cầu bình an đắc bình an chị nhá. Khi nào đi đâu chị nhớ gọi em nhá. Em chào chị ạ. Chúc chị nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui nhá. Bye bye chị ạ. Em đi về Hà Nội đây.